Switch to Pre, cơ hay là cao su. Phần 1. Switch to Pre cấu tạo từ trên xuống dưới bao gồm các thành phần slider, housing, plate, màng cao su, lò xo cuộn hình nón và bảng mạch hay còn gọi là PCB. Tất cả Switch to Pre đều có bộ phận chuyển động riêng biệt, nhưng bộ phận nhận tín hiệu đều được gộp chung vào một nằm ở trên bảng mạch. Khi bạn gõ, lò xo sẽ nén lại tạo thành một cơ chế thụ cảm điện dung và sẽ tạo tín hiệu ở trên PCB. Hệ thống mạch điện tử ở trên PCB sẽ thu thập tín hiệu, nhận định rằng bạn đã gõ phím hay chưa và gửi tín hiệu đó vào controller.